Chắc có lẽ cũng là do tính của Sang. Sang cũng ít khi chia sẻ hình ảnh với những bạn khác. Từ sâu trong đôi mắt này, anh hờ hững không như bao ngày. Phải chăng nơi chốn đây, nghe anh vội đến và rồi vội đi. Phải chi anh thấu hiểu rằng em đã yêu anh rất nhiều. Nói đi anh người ơi, giờ anh muốn em phải sống sao? Hạnh phúc đâu dễ kiếm tìm, em vẫn đứng đây chờ anh đi tìm. Lúc anh không còn ai hết, hãy ở yên em sẽ đi kiếm. Bởi em yêu người vô cớ, vì đã ở nhận hết đau buồn. Nói đi anh người ơi, giờ anh muốn em phải sống sao? Nhạc tự nhiên lạ quá. À, Sang đang cố gắng sẽ béo một chút nữa. À, mấy bạn con trai sao không sao hát được ta? Và tôi đã yêu hả? Và tôi đã yêu hát sao để Sang sợ thử nha. Tại vì Sang á là đứa không có nhớ tên bài hát, đôi khi nói mấy bài Sang biết mà. Mà Sang không có nhớ tên là. Vì tôi đã yêu. Sao lùn lắm, sao cao có 1m6 à, 62. Bài này của anh Thanh Bùi không có karaoke, chỉ có anh ấy thôi à. 1m62 là dễ có người yêu, chứ cao quá bây giờ có người yêu khó lắm. Forever long hả? Forever long. Cái sao mấy bạn còn mấy bạn hot hot không ta? Mm-hmm.